Nhân vật chính của bộ phim là một cô gái trẻ tên Noah. Hôm đó đến quán ăn để hẹn hò với một người đàn ông tên Chad, người mà cô chỉ mới nhắn tin được vài lần trên mạng. Tưởng rằng sẽ gặp được người trong mộng, thế nhưng hắn ta lại trái ngược hoàn toàn với trí tưởng tượng của cô gái. Trong bữa ăn, Chad không ngừng chê bai cách ăn mặc của Noah, còn buông những lời lẽ phân biệt chủng tộc với bà chủ quán. Không những vậy, hắn còn để cô gái thanh toán toàn bộ hóa đơn, còn mình thì lấy hết phần thức ăn thừa mang về nhà. Sau bữa ăn, Chad tỏ ý muốn tiến xa hơn với Noah. Tuy nhiên cô lịch sự từ chối, cho rằng cả hai không hợp nhau. Những lời này khiến lòng tự ái của Chad bị tổn thương. Hắn lập tức thay đổi thái độ, buông lời xúc phạm cô gái rồi một mạch bỏ đi. Tưởng rằng tình yêu mà mình tìm kiếm sẽ không bao giờ xuất hiện, thế nhưng chỉ vài ngày sau, Noah trong lúc đến siêu thị để mua đồ, thì vô tình va phải một người đàn ông điển trai tên Steve. Anh ta bắt chuyện một cách rất tự nhiên, khiến cô gái nhanh chóng có thiện cảm. Trước khi rời đi, cả hai còn không ngần ngại trao đổi số điện thoại của nhau. Sáng hôm sau, Noah hào hứng kể với cô bạn thân Marley về anh chàng dễ thương mà mình vừa gặp tối qua. Cô tin rằng đây có thể là người bạn trai mà mình đã tìm kiếm suốt thời gian qua. Tuy nhiên Marley khuyên cô gái đừng nên quá tin người lạ. Tối hôm đó cả hai hẹn gặp nhau tại một quán bar. Steve tiết lộ mình là một bác sĩ chuyên về phẫu thuật tái tạo. Anh ta sau đó hỏi thăm về gia đình Noah. Cô gái cho biết cha cô đã qua đời từ lâu, mẹ cũng đã bỏ đi biệt tích nên lúc nào cô cũng sống cô độc một mình. Sau cuộc trò chuyện thân mật, cả hai cùng trở về căn hộ của cô gái. Bọn họ hôn nhau say đắm, và chuyện gì đến cũng đến. Sáng hôm sau Noah vừa ngủ dậy, liền lén chụp lại một tấm ảnh Steve khi đang ngủ. Cô sau đó kể cho Marley toàn bộ những gì đã xảy ra đêm qua. Cô bạn thân nghe xong, liền bảo Noah đưa tài khoản Instagram của Steve để điều tra. Tuy nhiên cô gái cho biết anh ta hoàn toàn không sử dụng mạng xã hội. Nghe đến đây Marley cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng Noah lại vô tư, chẳng hề bận tâm. Một thời gian trôi qua, mối quan hệ của cả hai ngày càng trở nên thân thiết. Để tình cảm thêm nồng nhiệt, Steve vào một hôm đã đề nghị Noah cùng mình đi du lịch. Tuy nhiên anh ta không tiết lộ địa điểm cụ thể, vì muốn cô gái bất ngờ. Noah vui vẻ liền đồng ý mà không chút do dự. Ngày hôm sau cô gái vừa thu dọn hành lý, vừa gọi điện thông báo cho cô bạn thân Marley về chuyến đi du lịch. Nghe xong Marley lập tức cảm thấy đáng ngờ, cho rằng Noah quá dễ dãi khi chỉ mới quen Steve chưa lâu, thậm chí còn không có chút thông tin nào về anh ta. Để trấn an bạn thân, Noah liền gửi bức ảnh chụp Steve đang ngủ, tin rằng chuyến đi sẽ tốt đẹp và không có gì xấu xảy ra. Steve sau đó lái xe đến đón cô gái. Anh ta cho biết giao thông hôm nay hơi đông đúc, nên đề nghị cả hai ngủ lại nhà mình một đêm, rồi sáng hôm sau mới khởi hành. Noah không chút nghi ngờ cũng liền đồng ý. Chiếc xe sau đó dần rời xa thành phố. Sau khi đến nơi, cô gái mới nhận ra nhà của Steve nằm biệt lập giữa khu rừng rộng lớn. Bước vào bên trong, cô phát hiện điện thoại không có sóng, bèn hỏi xin mật khẩu Wi-Fi. Thế nhưng Steve lại cố tình lảng tránh câu hỏi, thay vào đó anh ta mang cho cô một ly cocktail. Cả hai sau đó ngồi lại trò chuyện với nhau. Tuy nhiên giữa chừng Noah bắt đầu cảm thấy đầu óc quay cuồng, không thể chịu nổi liền ngã xuống đất bất tỉnh. Đến khi tỉnh lại, cô nhìn thấy Steve đang ngồi trong góc phòng, lặng lẽ quan sát mình bằng ánh mắt vô cùng đáng sợ. Hắn lúc này mới bình thản thừa nhận rằng chính mình đã bỏ thuốc mê vào ly rượu của cô gái. Noah ban đầu nghĩ đây chỉ là trò đùa, nhưng khi phát hiện hai tay mình đã bị xích chặt xuống sàn, cô mới nhận ra bản thân đã lâm vào tình huống nguy hiểm. Nhìn thấy Noah hoảng sợ khóc lóc, Steve không hề tỏ ra thương cảm mà còn quát lớn, yêu cầu cô gái im lặng. Hắn sau đó tiết lộ lý do bắt cô gái, chính là để bán những phần thịt trên cơ thể cô cho những khách hàng giàu có. Theo lời gã đàn ông, thịt người càng tươi thì càng có giá trị. Vì vậy hắn sẽ không giết cô ngay lập tức, mà muốn giữ cô sống càng lâu càng tốt. Nghe đến đây Noah vô cùng hoảng sợ, không suy nghĩ liền lao tới tấn công Steve. Thế nhưng sức lực của cô hoàn toàn không thể chống lại gã đàn ông biến thái. Trong khi đó ở chỗ cô bạn thân Marley, bỗng nhận được tin nhắn từ Noah, cho biết bọn họ đã đến địa điểm du lịch. Tin nhắn còn kèm theo một bức ảnh chụp thác nước, để chứng minh mọi thứ vẫn ổn. Tuy nhiên Marley không hề biết rằng, người gửi những tin nhắn này thực chất không phải cô bạn thân của mình. Quay trở lại nơi giam giữ, Noah vẫn đang miệt mài tìm cách tháo xích. Đúng lúc này có một người phụ nữ ở phòng bên cạnh lên tiếng. Cô ta tiết lộ mình tên là Penny, đã bị giam giữ ở đây nhiều tháng trước. Noah cho rằng với thời gian lâu như vậy, gia đình và bạn bè của Penny chắc hẳn đang tìm kiếm cô gái. Thế nhưng Penny buồn bã tiết lộ rằng, từ trước đến nay chỉ sống cô đơn một mình, hoàn toàn không có người thân bạn bè. Cô sau đó còn nhắc đến một nạn nhân khác tên Melissa, người đã bị giam giữ ở đây lâu nhất. Tuy nhiên dạo gần đây không còn tung tích của cô ấy. Trong lúc đó ở chỗ Marley vẫn đang tiếp tục nhắn tin với Noah. Tuy nhiên càng nói chuyện, cô càng cảm thấy có điều gì đó không đúng. Khi thử đưa bức ảnh chụp thác nước lên mạng internet, Marley bàng hoàng khi biết nó được lấy từ một trang web ngẫu nhiên, hoàn toàn không phải là ảnh mà Noah đã chụp. Về phía gã sát nhân Steve, vẫn đang tận hưởng công việc bệnh hoạn của mình. Hắn vừa nhảy múa, vừa dùng dao cắt thịt từ chân một người phụ nữ, không ai khác chính là Melissa. Sau khi xong xuôi, từng phần thịt được đóng gói cẩn thận vào những chiếc hộp. Bên trong không chỉ có thịt người, mà còn kèm theo cả đồ dùng của nạn nhân. Một người giao hàng sau đó xuất hiện, nhận lấy những phần thịt và mang đi. Tất cả đều rất có quy trình, như thể đây là một đường dây buôn thịt người quy mô lớn. Sau khi xong việc, Steve mang thức ăn đến cho Noah. Tuy nhiên cô nhất quyết từ chối, thay vào đó yêu cầu được đi tắm, vì cơ thể đã quá bẩn sau nhiều ngày bị giam giữ.
Steve sau một hồi suy nghĩ liền tháo xích cho cô gái, đồng thời cảnh báo cô phải ngoan ngoãn nghe lời. Thế nhưng vừa ra đến hành lang, Noah lập tức vùng vẫy cố bỏ trốn. Đáng tiếc mọi nỗ lực đều vô ích, Steve dễ dàng bắt được cô gái, không suy nghĩ liền đánh cô ngất xỉu tại chỗ. Noah sau đó tỉnh dậy, nhìn thấy mình nằm trên bàn phẫu thuật. Steve lạnh lùng tiết lộ rằng hắn đang chuẩn bị cắt phần thịt ở mông của cô để đem bán. Noah bật khóc van xin Steve dừng lại, thế nhưng hắn cho biết đây là hình phạt vì cô đã cố gắng bỏ trốn. Trong lúc đó về phía Marley đã tìm đến anh chàng người yêu cũ tên Paul, cũng chính là nhân viên pha chế đã phục vụ Noah và Steve trong buổi hẹn hò đầu tiên. Cô cho biết bạn thân mình đang gặp nguy hiểm, đề nghị Paul giúp cung cấp thông tin về Steve, do hắn đã dùng thẻ tín dụng để thanh toán buổi hẹn hôm đó. Ban đầu Paul khá do dự, tuy nhiên sau một hồi thuyết phục, cuối cùng anh ta cũng đồng ý giúp đỡ. Về phía Noah, lúc này đang đau đớn bò lết trên sàn nhà, với một phần cơ thể đã bị Steve cắt mất. Cô kể chuyện này cho Penny, cảm thấy ghê tởm bản thân khi từng lên giường với gã đàn ông biến thái kia. Tuy nhiên nghe những lời này Penny tỏ ra bất ngờ, tiết lộ rằng Steve trước giờ không hề ngủ với nạn nhân. Việc Noah khác biệt với những người còn lại, có thể do cô có vị trí đặc biệt nào đó trong mắt hắn ta. Trong lúc đó ở chỗ Marley, sau khi tự mày mò điều tra, biết được tên thật của Steve chính là Brandon Kem. Tìm kiếm thông tin trên Facebook, cô bất ngờ tìm thấy trang cá nhân của một người phụ nữ tên Ann Kem, dường như chính là vợ của hắn ta. Không những vậy bọn họ còn có với nhau 2 đứa con. Marley sau đó còn tìm được địa chỉ nhà của cặp vợ chồng. Cảm thấy sự việc ngày càng trở nên nghiêm trọng, cô quyết định tự mình đến đó điều tra. Trước khi đi còn cẩn thận gửi định vị của bản thân cho Paul. Quay lại căn nhà giữa rừng, Noah đang ngồi đọc tạp chí để giết thời gian thì Steve bỗng bước đến. Cô liền hỏi lý do vì sao hắn lại ngủ với mình. Steve không né tránh mà thẳng thắn trả lời rằng hắn thật sự có cảm tình với cô. Trước khi rời đi, hắn còn nhắc nhở Noah không nên quá căng thẳng hay sợ hãi, bởi điều đó sẽ làm ảnh hưởng đến chất lượng thịt. Sau khi gã sát nhân đã rời đi, Noah tiếp tục lật xem cuốn tạp chí một cách vô thức. Bỗng cô phát hiện một dòng chữ được ai đó bí mật để lại bên trong. Nội dung ghi rằng nếu Steve thật sự thích cô hơn những người khác, thì hãy tận dụng điều đó để tìm cách sống sót. Về phía Marley, lúc này đã đứng trước cửa nhà gã sát nhân. Người ra mở cửa không ai khác chính là vợ của hắn. Khi biết tin chồng mình đang bí mật quen với những cô gái trẻ, cô ta lập tức tỏ ra sửng sốt. Cô ta khuyên Marley nên trình báo cảnh sát, nhưng đúng lúc đó Steve bất ngờ trở về nhà. Hắn phủ nhận việc quen biết Noah, bảo rằng bản thân chưa từng gặp cô gái nào như vậy. Vì không có bằng chứng nên Marley đành xin lỗi rồi rời đi. Cô sau đó thử gọi vào số điện thoại của Noah, nhưng bất ngờ tiếng chuông lại vang lên ngay trong túi áo của Steve. Marley chưa kịp phản ứng thì bất ngờ bị Ann đánh lén từ phía sau. Thì ra cô ta cũng chính là đồng phạm với gã đàn ông. Hắn sau đó đưa Marley đến chỗ căn nhà trong rừng, với ý định biến cô thành nạn nhân tiếp theo. Lúc này ở chỗ Paul, nhìn thấy tín hiệu vị trí mà Marley gửi trước đó đã hoàn toàn biến mất, khiến anh ta bắt đầu lo lắng. Quay lại chỗ gã sát nhân, tối đó vừa trở về nhà đã đến gặp vợ mình, không quên khen ngợi cô ta vì đã phối hợp rất tốt. Sau khi Steve rời đi, Ann thay đồ bước vào phòng tắm, vô tình để lộ một bên chân đã bị cắt mất. Dường như cô ta cũng từng là nạn nhân của gã đàn ông trước đây. Ngày hôm sau Steve lại đến thăm Noah. Khác với những lần trước, lần này cô gái đã bình tĩnh hơn rất nhiều. Noah bất ngờ hỏi thịt người có mùi vị như thế nào. Câu hỏi này khiến Steve không khỏi ngạc nhiên, liền trả lời rằng tùy thuộc vào vị trí trên cơ thể cũng như cách chế biến. Nếu được chuẩn bị đúng cách, nó có thể trở thành một món ăn cực kỳ hảo hạng. Nhìn thấy Noah có vẻ hiếu kỳ, gã đàn ông quyết định mời cô dùng bữa tối với hắn. Steve tiết lộ rằng lần đầu tiên nếm thử thịt người là vào năm 19 tuổi. Kể từ đó, hương vị ấy luôn ám ảnh tâm trí hắn. Có rất nhiều tỷ phú sẵn sàng bỏ ra số tiền khổng lồ để có thể ăn thử hương vị mà người bình thường không bao giờ chạm tới. Hắn sau đó đưa cho Noah một miếng thịt người để ăn thử. Dù vô cùng ghê tởm, cô vẫn phải miễn cưỡng cắn một miếng nhằm lấy lòng hắn ta. Sau bữa ăn, Steve nhốt Noah vào lại căn phòng quen thuộc, nói rằng hắn thích cô vì cả hai đều là những con người có nội tâm méo mó giống nhau. Sau khi gã ta vừa rời đi, Noah liền lập tức nôn hết toàn bộ những gì mình vừa ăn. Ngày hôm sau, Steve bắt đầu tỏ ra mềm mỏng hơn với Noah. Hắn tặng cô một chiếc váy màu hồng, còn mời cô ăn tối cùng mình thêm lần nữa. Cả hai sau đó ngồi đối diện nhau trong một khung cảnh lãng mạn. Steve đưa ra phần gan người, tiết lộ rằng phần nội tạng này được lấy từ Melissa. Dù vô cùng kinh hãi, Noah vẫn phải cố tỏ ra bình thản. Sau bữa ăn, Steve dẫn cô tới phòng khách, cho cô xem một ngăn chứa bí mật đằng sau bức tường. Noah chết lặng khi nhìn thấy hàng loạt kỷ vật của các cô gái xấu số bị bắt làm thức ăn. Càng bàng hoàng hơn khi nhận ra chiếc điện thoại của cô bạn thân Marley cũng xuất hiện bên trong đống đồ. Sau khi quay lại bàn ăn, Steve và Noah tiếp tục trò chuyện như một cặp đôi yêu nhau. Bọn họ còn dành cả đêm để khiêu vũ lãng mạn trước khi vào phòng ngủ để làm chuyện ấy. Steve không hề biết rằng mình đã rơi vào bẫy. Lợi dụng lúc gã đàn ông mất cảnh giác, Noah bất ngờ cắn mạnh vào Peter của hắn, rồi lấy kem đánh răng quệt vào mắt khiến Steve đau đớn hét lớn. Cô gái nhanh chóng khóa cửa căn phòng nhốt gã đàn ông, rồi chạy xuống tầng dưới để giải cứu Marley cùng với Penny. Ba cô gái ôm lấy nhau cố chạy khỏi ngôi nhà, nhưng do Penny đã mất một bên chân nên di chuyển rất khó khăn. Lúc này Steve đã phá được cánh cửa phòng ngủ. Vừa chạy xuống bếp thì bất ngờ bị ba cô gái đợi sẵn phục kích. Dù bị áp đảo về số lượng, hắn vẫn tỏ ra cực kỳ khỏe mạnh, nhanh chóng đã đánh gục từng người.
Steve sau đó đè Noah xuống đất định kết liễu cô gái, nhưng Penny đã kịp đâm vào chân hắn ta. Gã đàn ông điên cuồng lao đến tấn công cả hai. Trong lúc nguy cấp, Marley đã tặng Steve một gậy vào đầu khiến hắn bất tỉnh. Ba cô gái sau đó lấy lại điện thoại của mình, rồi nhanh chóng bỏ chạy khỏi căn nhà. Về phía Paul lúc này, cũng lần theo vị trí cuối cùng của Marley để tìm đến chỗ ngôi nhà. Thế nhưng khi nhìn thấy căn biệt thự tối đen giữa khu rừng hoang vắng, anh ta lại chần chừ không dám bước vào. Trong khi đó, Steve đã tỉnh lại và tức giận lao vào rừng truy sát các cô gái. Hắn liên tục xả súng từ đằng xa, khiến Paul hoảng sợ và quyết định lên xe bỏ chạy khỏi đó. Một lát sau, An cùng gã shipper cũng đã tới chỗ căn nhà. Bước vào trong thì vô cùng bất ngờ khi nhìn thấy một bãi chiến trường hỗn loạn. Bên ngoài khu rừng, Steve vẫn điên cuồng nổ súng tìm kiếm các cô gái. Ngay khi thời cơ vừa đến, cả ba bất ngờ lao ra cùng tấn công hắn ta. Sau một trận giằng co dữ dội, Noah cuối cùng cũng giành được khẩu súng. Cô bắn thẳng một phát vào đầu Steve, chấm dứt cuộc đời bệnh hoạn của gã sát nhân. Sau khi nguy hiểm qua đi, Noah nhận ra mình đã đánh rơi điện thoại trong rừng, nên quyết định một mình quay lại tìm kiếm. Trong khi đó, An đã phát hiện thi thể của Steve nằm chết trong rừng. Tuy nhiên cô ta hoàn toàn không tỏ ra đau buồn, mà còn bình tĩnh ra lệnh cho gã shipper mang cái xác về nhà bảo quản. Về phía Noah, vừa tìm lại được điện thoại của mình, bất ngờ An từ đâu xuất hiện, lao tới đẩy cô gái xuống đất rồi bóp cổ. Trong lúc giằng co, Noah đã dùng chìa khóa đâm vào cổ người phụ nữ. Dù bị thương nhưng mụ ta vẫn điên loạn lao về phía cô gái. Trong lúc nguy cấp, Marley lại xuất hiện kịp thời, dùng gậy đập mạnh vào mặt An, cho đến khi mụ ta chỉ còn là một đống thịt bầy nhầy. Cuối phim, hai cô bạn ngồi tựa vào một gốc cây giữa rừng. Sau những gì đã trải qua, có vẻ bọn họ sẽ chọn sống độc thân, thay vì tìm kiếm thêm một người đàn ông nào khác. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.